Đó chuẩn bị rồi đó. Cộng vào Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam với chủ đề từ mùa thu ấy đến đây là kết thúc. Thay lời những người thực hiện chương trình, xin chân thành cảm ơn các đồng chí lãnh đạo và đại biểu và bà con nhân dân đã đến xem và cổ vũ cho chương trình. Lên nữa, lên lát á. Sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Dành ngay sau đây cho chồng mưa kìa. Có gì nhưng mà kia nó quay lại rồi vậy bình lên bầu trời của chúng ta đêm nay để rồi cùng chuẩn bị nhá những màn pháo hoa rực rỡ như triệu triệu trái tim Đang quay nữa. Quay tôi đăng nữa hả? cùng cả nước. Mở màn. Ủa dạ rồi. Hòa Bình đẹp lắm. Hòa Bình thật đẹp. Gì nữa hết à? Còn. Không lấy cái này. Ôi, quá đã. Quá trời. Quá trời đông. đúng rồi sớm nha đúng đó trời mưa luôn rồi mọi người ơi bật liêu tại trời vẫn mưa mọi người ơi trời vẫn mưa
thường à. Bắn lâu quá ta. Đó đó đó. Hết cái gì rồi? Còn Còn nha mọi người ơi, còn nha. Ở bật liêu nha mọi người ơi. Ở quảng trường bật liêu nha. Rồi đang mưa 500, mưa 500. Còn mưa rồi đó. Tranh thủ. đi đường cái nó mưa rồi. Đi đường cái nó lắm nó mưa rồi. Mưa bà con ơi. Mưa luôn, quá trời đông rồi nè. Đây mà nắng lá rồi. Về về. Ra đứng đây coi đẹp hơn bên kia nữa. Em ơi, em ơi, mưa rồi. Mưa em ơi, nè. Chạy ơi, mưa chạy ơi. Quá trời mưa rồi. Giờ mưa coi luôn. Mưa quá trời ta chạy rồi. Cô có bông mà không được trọn vẹn nữa thì mà hút qua nóng lá rồi. Có thấy luôn. Ra tới giữa xe luôn mưa rồi. Xe đâu rồi? Xe đâu vậy? Xem đâu rồi? Thấy rồi. Chưa còn bắn.
chưa? Rồi hết chưa? Ý còn nữa kìa. Chưa. Ráng vượng cái nữa chứ. Mình phải cái phút cuối cùng nữa. Vui đi. Rồi hết rồi. Ý còn nữa kìa. Tưởng nó hết còn nữa. Bây giờ nãy giờ quay từ trong kia tới đoạn này luôn. Hoài luôn. Tính ra coi đây còn đẹp hơn không? Nó lâu dữ ta. Nó 20 phút gì đó. Ra tới giữ xe luôn, chưa chịu về. Góc này là quá đẹp lắm, được hình 3 tấm lá đó. Tính ra còn quay đó, ba anh quay chứ không có dám nó sát đây. Để đã quay đây cạnh đây được, lúc này được không? Được, lúc này được. Ở trên cao chỉ xuống có đẹp dữ thằng. Giờ còn cái nè, giờ về rồi học rồi không? Nãy 8 giờ không được. 8 giờ, nãy đúng 8 giờ. Quá đã luôn. Đúng. Mấy ông có dưới dục cắt hết rồi. Dễ gì tao quen rồi. Như trăm ngồi đã nổ hết luôn á, đâu có dịch gì đâu. Mấy cái tinh trùng quá. Kia, vào. Còn lâu lắm luôn á. Nó lâu hơn bữa 30 nữa. Rồi đó. Ta coi đen chứ. Ta ra lấy xe về ngồi coi. Còn nữa kìa. Hết phê. Hết thiệt rồi về.
rồi, hết rồi. Về nhà ngủ mọi người ơi, mưa tới rồi. Bye bye mọi người.